Ok, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình nhé. Thì hôm nay mình sẽ cast giải PGI 2018 cổ vũ cho đội tuyển REFUND Gaming của Việt Nam. Ok. The circle those you mentioned, Lauren, you got the river that runs directly through, it splits off Sosnovka. There isn't that much water in, but having a circle Round 3 nha anh em. You know, you can edge your bets. You can never predict 100% where the Okay, circle is okay. going to be going, but you can kind of edge your bets with a location and get in a good position to try and bring it towards you. But with a circle like this, you don't know, she could shift north, she could shift south, it's going to be wild. You look at the teams who are waiting already on the island, who loot that area. For starters, you have the big dogs from that third-person perspective and the show match, apparently. The Korean team already sat down by Novo are locking down that bridge. That's a very early position there. So, for me, that's quite a fun one to keep our eyes on, is they've early put position towards it in case maybe teams were thinking they could come across there. Maybe just that early authority coming out, and I like that idea. 4 times, though, up on the AK, couple of warning shots. Connections here and there, but not much more. Saw the Knights and Screen, correct me if I'm wrong here, they've not actually won a major LAN event so far, but their consistency from online play to LAN play has been absolutely fine. Đội tuyển Thái Lan. This could be the overarching. Đây là thể thức là bắn FPS. They picked up their first ever LAN event win on a main stage. This could be. Chúng thấy quay refund ra. Đội vừa rồi là đội Knight vô địch anh em nhé. Knight round 2 vô địch. Đây là mình đang cắt round 3. Cắt round 3. Sấy lên từ ST. Ok, mình sẽ cho rõ nét video hơn. Ủa, chuẩn đây mà, đấy quá. Đấy rồi, Funky rồi. Đây là đội 4am của 4am nha. 4am của Trung Quốc. 4am như kiểu 4 giờ sáng vậy. Nhưng mà 4am là đây là 4 Angry Men. 4 chàng trai nổi giận. Angry Bird. Hiện tại thì rank team này anh em có thể thấy trên màn hình, đây là đội OMG. OMG đang xếp top 1 với 1255 điểm. Not necessarily throw them under a bus here, but bring it up. You can't play the phase where we always say, oh, they have a bit of a rough Friday, and then they just turn it up and then win events. Literally 8 games. Anh em đợi mình một tí nha. When he touched on Ghost Gaming, time to turn it up, boys. You've had you dipped your toes in the water. You understand the lay of the land now and how this is going to turn out. I'm sorry, but this is game number 3. If you bottle it on game number 3, you're really putting yourself in a terrible position. Every single game that goes by is just another life chalked off the board. Things are going to get tighter and tighter and harder to be able to actually get these points up. By the end of today, potentially some teams might not be able to win this event. There's potential for it. Depends on everyone else. That's Ok, chúc mừng anh em đã quay trở lại. Mình đang quay trở lại đây. Đây là màn hình của TG Mosti. Sấy đến từ slide thì đấy, Kama. Đây đội Knight này, đội Knight này là vừa trước là vô địch round 2 đây anh em ạ. Sấy 2 đến từ SC Excellent của Arhen. You can see just in the distance, you've got Savage, and this is going to be the story of the circle. Everyone's starting to line up across the entirety of the cliffs. Everyone's going to try and pull this center. They don't know where the circle's going to go. Đội REFUND team Việt Nam đang khá gần với OMH nhá. OHM. Đã có round tranh ở REFUND rồi. Đã có round tranh REFUND với
MTH rồi. Với team MTH rồi. Để team Liquid, Sambiti vừa có một pha sấy X2, X4. Not too surprising, and you can share this area as much as it feels very tentative. It is shareable. There's a lot of those hillsides that roll into your favor. This is quite aggressive. They're actually moving up on this. They actually might try and push this one a little further, maybe feeling they do need the kills and they need to be assertive in this matter. Further afield, just be aware of that kill feed because we have Navi, WTSG, and OMG all crunched together on the western side. But look how far ahead James is. This guy's quite far ahead and he could be isolated. He needs to hit the brakes, maybe put up a nade, do something because the rest of the team can't support him yet. Team Liquid khá gần với team của Mid. Đây là team Mid nha. Sau lưng anh em vừa mình đọc là MTH nha. MTS. Đây team Mid. Samdi does find the higher ground, so he can now have that even playing field. He can spot an angle. He's holding a hard peak here. That's a bit dangerous. Thôi anh em vì đường truyền tín hiệu hơi trục trặc tí. Không sao. Đang quay trở lại game đấu round 3 FBB. Công ty thứ 3 anh em nhé. Open bait, spit on the opposing side. Does have a very long distance flank, but again, you can fight a 2 versus 4 here by keeping that one player locked inside that hut. It's just really important that Svit's in that position because he's essentially denying Scoom and one of the other players from trying to go for a wrap on this. So you don't want to go on the south side of that hill because you know it's going to be really tricky with the amount of teams who could look up to you. So they're going to back away from this. It looks like Liquid have gone, we don't really want to waste all our utility, try and take this fight, it's not working out, but now hearing the vehicles move, this could be again kind of re-engaging. Svit isn't moving away from this either. Really quick to know, still looting, still in Georgia Paul. Anh Tích, cái nhà toàn nước ngọt không đói bụng cũng ổn. Nhà nuốt mấy chai. Sorry anh em nhá, vẫn là góc nhìn thứ nhất. FBB vẫn là góc nhìn thứ nhất. Vẫn là góc nhìn thứ nhất. Biết luôn cả trên đồi đó là made in Thái Lan. Và giờ các thành viên của team REFUND đang chờ vòng thu mới. Chỉ còn 8 giây, 7 giây nữa thôi. Và chúng ta sẽ cùng xem là cái vòng này như thế nào nhỉ? Cái vòng mới xuất hiện cái là tất cả sẽ cùng lên xe và đi. Tuy nhiên chúng ta cũng chờ xem. Vòng bò mới đã có. REFUND đang ở giữa vòng, tuyệt vời. Vâng, còn nguyên 4 xe và đang ở giữa vòng bò mới. Không thể đẹp hơn dành cho các thành viên của team REFUND. Những cái vòng bò này sẽ là một cái vòng bò các team sẽ chết rất là ít khi mà số lượng team đang ở trong vòng là quá nhiều. Và chúng ta cũng chờ em, chúng ta từ này thì chúng ta sẽ khó có đường lui. Các bạn thấy rằng bên phía ngoài của REFUND nó là vòng tròn quá nhiều người, quá nhiều team. Bên ngoài team REFUND khá đông team. Điều đáng nói là đây là một trận đấu mà TG này, OSM này, team Liquid này, team Mid này, nhiều quá. Chơi rồi cả team God nữa. WTSG thì họ quyết định bám bò. Và rõ ràng WTSG làm team họ vào. Đây màn hình của REFUND DD Chip. Trong đó Avantgarde cũng đang di chuyển rồi và MG Black Ether vừa đâm knock out Grammastic rồi. Hơi khó cho thành viên của team Hàn Quốc. Họ vừa tự đâm knock out nhau ở đâu đây? Không phải ở trên bản đồ. Có vẻ như đó là đâm knock out ở ngoài vòng. Đây, họ đang di chuyển vào rồi, khu vực Pochinki. Đó là REFUND đang thất thủ trong cái nhà này. Có vẻ như bên ngoài quá nhiều team luôn. Có một tiếng súng bị vây luôn đấy, như kiểu bị vây luôn anh em ạ. Mà hai player này lại có một player bị đâm knock. Và rồi thì Avantgarde cái gì vậy? Một player của team Avantgarde đó là Onus Quiz vừa rơi một pha rơi knock. Không biết là rơi từ đâu đây, từ đỉnh núi xuống. Nhảy không? Có thể là nhảy từ xe xuống. Đúng rồi, chính xác. Vâng, vừa rồi thì tôi nhìn thấy các thành viên của Avantgarde họ đang đi xe vào vòng. Trong đó thì REFUND vẫn đang tổ chức những tình huống bắn giao lưu với người hàng xóm của mình, đó là OHM. Những tình huống giao lưu chào hỏi qua những ô cửa sổ, rất nhẹ nhàng. Vâng, và bây giờ thì 10 giây nữa thôi, chúng ta vòng sẽ tiếp tục bò. REFUND vẫn đang giao tranh nhẹ với cả team OHM. Không việc gì phải làm nhiều vấn đề cả. Bắn trong thời điểm này không để làm gì, vì không thể nào bắn chết được đối phương, nhất là người hàng xóm của mình. Đây là màn hình của team AVG. Đang có tiếng giao tranh. Trong cái đó là một hướng khác, Liquid X4 đến từ Sambiti.
Vâng, CX4 nhân Samity. Đang cố gắng tìm hướng lạng lách nhưng không được. Ôi, Jim đã knock out được Dre. knock luôn. Team G2 có vẻ như họ sẽ mất một người, một vị trí rất sâu, một vị trí knock out ở giữa đường giữa chợ. Và giờ thì Jim cố gắng chết rồi. Không để bị cái hàng. Lisa đã kết thúc được mạng của Dre rồi. Team top 1 trong round đấu vừa rồi, G2 vừa Dre chết rồi. Vâng, Liquid vẫn đang giữ cho mình một phạm vi di chuyển rất rộng và họ có cực kỳ nhiều thông tin. Savage cũng đang hướng mũi súng của mình vào team này đang gặp khó khăn và liệu rằng họ có giải quyết được tình thế này không? Và vừa rồi đang đi vào. Made in Thái Lan lại mất một người nữa. Một pha bị knock out lại là Liquid. Hơi đen cho thành viên của team. Ok, sorry anh em nhá. Lát tí. Ok, mình sẽ quay trở lại với round đấu 3. Refund vẫn đang ở trong vòng vây của đa số các team trên bản đồ. Là màn hình của Grammatic của team Black Hàn Quốc. Một pha save đến từ Grammatic. Sao Grammatic để team Liquid này, CX4 đến từ Ipliza. CMBT vẫn sấy, quyết định là phá hỏng xe luôn. Team mid này, không biết có knock nhỉ? Không knock. À đâu, chết một người, còn một người vẫn còn sống nhá anh em. Chết một người, team mid vẫn chết, đã chết một người sau pha bắn nổ xe của team Liquid. CMBT đã bắn nổ xe trong pha vừa rồi. Aqi team Đài Loan ấy. Đa số các team này là cũng có một số team là cũng chơi ở giải Liên minh điện thoại à. Đấy, nó chắc là nó trực thuộc cái công ty gì đấy, công ty của ví dụ như Aqi của Strow, của Cloud9. Từ trước mà hiện tại thì mình vẫn không thấy mình chưa tìm thấy màn hình của Strow. Đang bị knock rồi, đang bị knock đến từ team knock rồi. God à? OMH đã bị knock nhá. OM đã bị knock bởi God Balok. Bolok. Mình nhớ không nhớ vừa nãy là Bolok là bị knock cái sao ấy. Bolok bị knock cái sao. Pha vừa rồi là Bolok bị knock, bị knock rồi sau đó là được ai cứu ấy. Sấy tốt X4. Quá tốt. Đến từ CMBT nha anh em, của team Liquid. Team mid đã mất một người rồi. X6 của Australia đây. Đây là màn hình của team Australia. Đây là team Nhật Bản. And they're completely polar opposite ends of the map. You know, you've got St. George and you've got Nova. They almost came together. Ok, mình sẽ cho chất lượng tốt hơn tí. For me, going to prove very well from that they're playing this far too late, and this is what I spoke about in the early game. Arriving this late when all your FPP teams, they've all dive bomb into the middle. They've got the main compounds. You're fighting a losing battle.
freeze, moves one. CGX 15 points for them. Once again, gold will be on the move, heading up towards the north. Sấy tốt đến từ Ghost McCoy. Everybody else is inside. Honey Badger Nation are teetering on the edge towards the west. Honestly, and someone else has split off. Honey Badger Nation have gone for a 2-2. One of them's down south on the cliff. Sấy khai đến từ Scum của team Liquid. Giao tranh đang nổ ra đây. Refund vẫn đi bắn, Refund vẫn đang di chuyển rồi. Refund đang giao tranh với một số bên team Liquid nha. Chỉ là giao tranh nhẹ thôi, không có tổn thất gì cả, không phải giao tranh lớn. Vòng bo đã không lệch về phía team của Refund. Vòng bo đã lệch về phía bên tay trái. Team HQ đây vẫn đang rình rập team Liquid. Vãi, 4 xe, team Liquid có 4 xe luôn. Dàn thế trận tốt đến từ team Liquid. Đang có giao tranh giữa CGX của Nhật Bản, Cyan Blue. Tín hiệu hơi lag thì anh em thông cảm nhá. Sấy chưa tốt lắm đến từ Cyan Blue. Vẫn đang sấy. Ok, thành viên của team Liquid đã di chuyển rồi, di chuyển vào trong vòng bo rồi. Đụng độ ngay team OSM đây. Hình như đây là một vòng bo thuận lợi với team Navi thì phải. Đã có mạng đến từ của hai thành viên team Knai. Liên tục là các mạng đến từ thành team Knai. Team Mid gần như đã bị hủy diệt rồi. Waysun bên phía của AHQ đã bị giết. Ok, một pha bắn tốt đến từ Grammatic của team Black. Ranga của team Argentina đã bị team Navi. Team Navi bắn tốt nha. Ôi, một pha đánh rất tốt đến từ Uban. Pha đánh đến tốt. Xin lỗi anh em, đến từ Degree nha, Degree của Drainy lại có mạng rồi. Team Navi liên tục có mạng. Đây là màn hình của Ilem. Team Navi vẫn đang sấy X6. Hiện tại trên màn hình còn 17 team nhá. Vẫn đang sấy. Refund mèo úi đã hạ gục nhá. Refund team của chúng ta đã có điểm hạ gục rồi. Điểm hạ gục đến từ mèo ú. Vẫn đang giao tranh đến từ team Navi đến với cả team Gold. Đây là team Gold đến từ Nhật Bản. Ném bon khói lên. In the northern edge, we do have this OMG 4AM fight going down, which is actually kicking off as we speak. What? Two of them are just falling back to back. Yeah, Lion KK's shots with that SKS was so crisp then. It looked like 4AM wanted to get aggressive, try and make a play towards AHQ. But in the back lines, OMG were watching that. They were keeping real close tabs on it. And now you're going to see them sign falling. 4AM are in trouble. CPT gets caught on the way. And now OMG might want to try and play off the back of this. I like how he's just playing the blue. He's not playing the blue, he's not inside it, but he's certainly playing up against it to try and deny anyone to run in, get as much denial of life rồi luôn. Giết chết luôn. Bắn tốt đến từ AHQ M4. I think the circle will probably do the damage and finish him off. He'll be a solo for now. Go full blown YOLO, just try and survive as long as vẫn đang giao tranh giữa các team ở ngoài vòng bo đây.
Team Gold đang giao tranh rất gay gắt với team Liquid. Và có phòng ngoài là team của Na'Vi nha. Team Na'Vi cũng đang giao tranh với team Gold. Đây là hai team đang giao tranh với team Gold. TG having to work their way in. Refund, Knights, Honey Badger Nation, welcome to South George, Na'Vi as well have to start working their way forward. And James, pha bắn tốt đến từ Z của team Liquid. Pha sấy tốt đến từ của team AVG của Onuquitive. Eba stepping up, you'd expect him to have level 3s as well, because I'm seeing an AUG in hand. WTSG. Maybe 556, and we might have had a nerf on them, but my god, that gun absolutely rains hell. WTSG đang giao tranh với team của Na'Vi. Team Na'Vi với team Gold thì như hòa trộn với nhau rồi. Life stats will come in 4-4-4 at the top. What have we got? Liquid, Na'Vi, OMG, WTSG. Team Liquid hiện tại đang dẫn đầu bảng xếp hạng vì hiện tại vẫn đang sống 4 người. Khá nhiều team đã bị bỏ lại rồi. Cũng gần hết các team rồi. Team Liquid này, team Na'Vi này. Tại vẫn còn 4 người nhá. WTSG vẫn đang còn 4 người. 249 in a ghillie suit isn't bad. I like how we're seeing so many players with M224. So we've got 249, we've got a 24, we've got an AUG, plenty of big boy guns in play here. Again, Gangster with that ghillie suit, he can creep through the grass here on Aaron Gale. Như team Crime bị knock rồi sao ấy. Knock đến từ CGX, một thành viên của CGX. CGX Ari đã có 3 kill rồi. Team Na'Vi đã bị mất một người. Team Na'Vi mất một người rồi. Echo của team nào đấy đã bị knock nha. Đây màn hình của VA. WTSG. Rồi, yes. Sấy không tốt. Bàn kill 3 đây. Team Na'Vi đang thất thủ đây. Team Na'Vi đã bị knock rồi. Rồi xong rồi. Team Na'Vi chắc chắn sẽ bị mất mạng. U3 không biết cứu được bạn không đây? Cứu được rồi, mình nghĩ chắc là không cứu đâu. Đây màn hình của team OMG đến từ Trung Quốc. Team Liquid thì hiện tại có 3 thành viên này. Vẫn còn 4 thành viên luôn. Team Liquid vẫn còn 4 thành viên luôn. Has to get into that new circle. So we've got Ghost, Na'Vi and Gold, all with 3 individual snakes. Và xảy đến từ một thành viên của team CGX. Around them, CGX should see Simpson. If he does raise his head, he's pinched between WTSG as well. Two teams literally all around him. He's on the crest of a hill. Well, he's in the shadows at least, and he's got some grass. Liquid, they've got nice defilade to play from. They got rocks, they got vehicles, they got trees. Đã có 2 fan knock dành cho team Refund nhá. 2 fan knock dành cho team Refund rồi. Refund mình không nhầm thì chưa bị hạ của mạng nào nhá. Refund vẫn còn đủ 4 thành viên luôn. DJ Chip nhá, DJ Chip đã bị knock rồi. DJ Chip của Refund bị knock rồi. Sấy 4 đến từ Sierra. Team OMG vẫn còn 4 người này. CC Pick. It was, so we got Refund in 9th. I believe it was 10th, it was the Chief in 11th with Gold. So now all of a sudden it's a banger who start to be
Lincoln đang đứng đầu xếp hạng luôn. Aries finally doing something with the M24. He finds Scoom. Scoom's the guy that looks out for Lincoln của team OMG. He's the one that will protect them from behind. Now all of a sudden a Vanguard will start to rush King's this. on the push. He might have seen this, he might have understood the positioning. He might try and get in there and just ruin everything that's going on. Samty's on the revive. He's just hoping he's got a second or two. Một thành viên của team Agri đã bị knock rồi. I think he's going for the hill right now, but it's Miracle again. Can someone stop this guy? James has been finding kills. The nade comes out towards Keen. So again, Liquid locking down this area, but OMG might be knocking on that door. And if Liquid aren't careful, they could get caught out here. Ibby on the move, maybe securing new land. Look at this land grab that's going on here. Kind of feel like Liquid's in the best position. All right. Liquid yếu rồi. Everyone's shooting around the pans. Samity của team Liquid. Vòng bo đang thu dần nha. Giao tranh giữa CGX. Refund chưa vào được bo à? Chính xác là có phải Refund đang ở ngoài vòng bo không? Ôi, OMG rất tốt. CO2 CO2 đã có 2 kill cho mình rồi. Team Trung Quốc. James did get a bit overzealous there, but still, Ibby's, you know, he's confronting it. He wants to at least get the fight, get the information, so then if he does die, hiện tại đang có 6 team thôi. Đây màn hình của Dramatic của team Black. He might be disposable at this point if he can't get out of here safely. What can he do while he's in this position? How much damage can he cause? Right now, though, it's the Na'Vi remaining players getting revenge, or at least I should say remaining player. He was the only one left standing, I'm pretty sure at this point. Vẫn đang sấy. Ôi! Na'Vi hạ gục rồi. Như team Na'Vi đã, các thành viên đã lần lượt hết hạ gục, lần lượt xuống rồi. That's insane. Scoom's gone down, Lion KK. OMG, it's time for them to strike, and the same on the opposing side of West. Bard's trying to move in. Liquid are now under fire. You've got OMG from the northeast. Ôi, đẹp thế nhờ. OMG, vãi Lincoln. Mẹ ghê thật. Scrum đã bị hạ gục bởi quả deck thần thánh của Lincoln rồi. Every other team right now is nervous. I do not blame them. You have the East and the West currently being locked out by the Koreans. WTS quay, WTSG nha. Are quaking. How much further can they go? They're all just getting the lay of the land. Sexy Pig. He's stepping up on this right hand side. Ôi, vòng bo càng ngày càng thu nhỏ rồi. Các đội có trên bo thu trên đồi. Khá đẹp. Bo thu trên đồi. Sấy tốt đến từ John Road của team Black. Full health right now. I'm still hearing shots in the backline. So either this is OMG, see, it's VAR trying to answer back here. Team Black còn 2 thành viên. Ôi, team Liquid còn 2 thành viên này. Ôi, team Black vẫn còn đủ 4 thành viên luôn. Ôi, với mình nhầm rồi. À đâu, đúng luôn. Refund với đây là ở ngoài vòng bo và đã bị hạ gục hết rồi. Rất tiếc cho Refund. Hiện tại đã còn 3 team mà. OMG, team Black và team Liquid. Team Liquid mình nghĩ không thủ đâu. Team Liquid này đang ở giữa đồi. Rồi, Iblis ra team Liquid bị knock rồi. Hiện tại team Liquid đang còn một người thôi. Đây màn hình của OMG Sirong. Bắn rất tốt, góc rất đẹp. Team Black vẫn đang một quả deck nhém, một quả khói nhém ra từ Sexy Pick, 2 quả khói, 3 quả khói. Rồi, Liquid thì bị hủy diệt rồi. Sexy Pick chỉ phải bơm máu thôi. OMG vô địch, OMG sẽ được top 1 của round 3 này là khả năng là rất cao. Rồi, Silent BT đã bị knock rồi. CO2 Dramatic. Ôi, ôi đẹp quá.
Đẹp quá, đẹp quá. Rồi, yếu rồi. Quyết định không xoay xe đến từ Grammatic. Xoay xe rồi, đã quyết định xoay xe từ Grammatic rồi. Hay, quá hay. Sierong đã bị hạ gục. Hiện tại OMG còn 3 thành viên thôi. Black, Sexy Pick đã bị hạ gục rồi. Sexy Pick. 2 thành viên của team Black bị hạ gục luôn. Ôi! Ôi, vẫn có thành viên của team Liquid luôn. SamBT. Không thể ngờ được SamBT vẫn còn sống. Hay. Sấy X4 rất tốt đến từ SamBT của team Liquid. Quả deck này sẽ không trúng SamBT. Ôi, quá tiếc. Đúng như dự đoán luôn, team OMG của team Trung Quốc. Team OMG sẽ giành top 1 trong round 3 này. Hay nhờ. Zemo. Oh my god. This is now just going to bluster them up the leaderboard, Lauren, and do so much from kills in the bag as well. How many is that? Hay quá. 10, no, 15, 16? Oh, math is bad, it's absolutely 12. Bắn tốt trong round đầu, trong pha cuối cùng 3 team đến từ team OMG. Team Liquid. Mình không ngờ Liquid vẫn còn một thành viên còn sống sót. Team Liquid bắn tốt đấy. Refund không biết sẽ nằm trong top mấy đây. Opposite ends of the circle, they were kind of fighting a very similar battle, playing the edge work, and just no one really wanted to make a move. It was the blue which kind of forced that final engagement. There was nowhere else to go. They had to take the fight. But you know what? We'll break that down a little bit more. I can hear the crowd going wild in the back. We'll talk about it on the decks. But for now, we're going to jump to a very short commercial break. Guys, don't go anywhere. We'll be back with game number 4. Top 9. Refund top 9 luôn. Thấy anh em combo rất, thấy anh em bình luận rất nhiều. Round 4 sẽ diễn ra trong 4 phút nữa. Còn buồn ghê quá. So
Ok, mình sẽ quay trở lại để bình luận tiếp về round 4. Anh em nghỉ trong ít phút. Picking up it for Papa, they've just been in such a great position. Ninja will be mopped up. The position is revealed. The blue trace is flying. God B will die. Papa claiming 20 kills. Ninja. Okay, it's fine. It's recoverable. Everybody out. Meanwhile, we have real life play. I don't think he's lucky enough to have the ghillie suit. Top Mixie, does he find it? No! Bagato, not only will get the kill, he'll be able to try and take the fight. Balak sees over towards the side, he'll get the shot. That works fine. The push is coming in. First one to done, half the circle. This should be a quick and easy cleanup, and that's exactly what happens. It's Alpha all the way. Turn up from Watch the Ninja for them. Will be waiting in the distance. M4 drills him. Will he confirm it? Tags him up enough. This is it. 1 versus 1 scenario. He's waiting to the last moment. He's got the AKM and he gets the kill and he gets the win. He gets the top, predicting on the nade, tries to land a little further forward. He gets it done. Of course he does. It's Shroud. Needs to survive for as long as possible with the solo. So all these 25 bullets to make this count. Who sees who? Oh, Ben gets the glimpse, and he gets the kill, surely! It's an age-old saying here for PUBG fans and players alike, but we can say it now with almost no cynicism whatsoever. China #1. After seeing them OMG busting out #1, #2, #1 in these first 3 games, OMG's performance so far, Avenger, is nothing short of spectacular. I mean, I haven't expected this, but I haven't seen this before from Lion KK and Shanghai. We know they're insane fraggers, but now they're on the top of both of them. Insane fraggers. They're doing fantastic as well at this moment in time, and they're only helping themselves in the long run. Of course, starting these strong with teams that normally perform well in the first few matches. Teams like Liquid, teams like WTSG, these are teams that normally do well first time around. Na'Vi do the same, but this time it's OMG, and them having such an early lead is only gonna really earn them a lot in the long. I mean, I was down there pleading and begging for a 4v4
Genji Black going up against OMG. Turns out, didn't even need that. OMG was like, okay, we'll actually just destroy them all before we even get to Samty. So crazy stuff coming out from OMG. And at this point, what's really going to slow them down? It really feels like momentum is strongly on their side. Absolutely, and you can see 30 kills at the top 3 teams only. So it was 12 kills for OMG, of course, then 10 kills. And of course, Black had themselves backed in 8 kills as well. So it's a lot of fractions for those top 3 teams, and it goes to show how important it is to have a high fragging roster. Yeah. So overall, how the plane went, how the circle went, and stuff like that. Some things that were important to know at the very beginning. I really enjoyed what we saw from Genji Gold at the beginning of things, doing the 2-2 split on the Eastern Bridge to then be able to kind of play the odds almost with those kind of circles. It's important to eventually be able to transition to wherever that next circle goes. I mean, it was a 50-50 kind of circle. A lot of the military was inside. I was crossing my fingers. Military. a lot of the military circle, but for the sake of the 17 teams on the north, it was good for going north. But then again, we saw Liquid going extremely early into the center, and that kind of punished them because it was not earlier in the middle. It was on the top of a mountain, just with vehicle spots. So when you do that in the third circle, everybody's pushing in. You have 20 teams. You got to remember. So there's 19 teams pushing in towards you, and you kind of expose yourself when you don't have anything else than a car and a rock maybe. So they kind of expose themselves early. Yes, it's nice to be in the center of the middle, but when you get 19 or 18 teams around you that pushes in towards you, you're going to be punished because you can't be covered from all the angles. And that kind of turned out to be losing them 2 members kind of early. If they had 4 guys alive on a kind of edge position, they could sweep it instead like OMG did. That would be completely different. And I think one thing to point out and really kind of focus down on here, Boogie, is how much wide rotating we saw in that game. Not only from Gold, who actually had to do it multiple times back and forth, but you saw teams like 4AM, AHQ as well, having to try and do this because of how the circles were shifting. It's a good way to make sure they have some sort of a safe entrance. You scout a little bit, then you try and see if you can find an easier entrance into the circle. If you don't, you're going to keep on doing what you were doing earlier and try it on the other side. That's exactly where Gold were doing for the better part of the 4th and 5th circle. They kept on going up and down all over on the northeast side of the blue, just trying to find a little bit of a way, and they didn't, so they had to bite the blue a little bit and try to make their way inside the circle. Their rotations, if they're hooks, normal, we call them circle hooks when they go wide into an angle and they go straight into the white. Normally, usually works super fine, but because of the topography of this certain location and the hardships that sort of happens to be always away from them, it wasn't very easy for Gold. And you actually mentioned whilst that game was going on, you really liked how Liquid had split with the 2-2 position to be able to easily get in position later on. That was also a great split by them. It ensured that they had easy entrance into the safety of the next white. They were taking an early fight to Myth because they wanted the 2+2 to work so badly that they took on that enemy team super aggressively. Myth had to leave that ground. They were like, nope, this is Liquid. Liquid, you know, the new phase. When you see one of them actually knock it in, you're like, nope, that guy's dead. We're getting out of here. Myth legged it. They had the chance to do the 2+2. They did it, and it worked out super good for them for that circle. So OMG's been very consistent, obviously, with number 1, number 2, number 1. But then beyond that, WTSG, 2nd, 4th, 4th. So as much as OMG has completely established themselves at the top very easily, WTSG must be happily up there as well. And here, even though this is not a 4th snaking place, this is a 4th fighting place. They got 13 kills. Miracle had 6 he fragged out. Unfortunately for them, a lot of the teams are in the south, and the later kind of important circles kind of shifted away from them, so they had to move. And the amount of pressure coming in from multiple angles, and then we have Uber. Yeah. 2 kills, or two knocks with the 3 remaining guys. And then Larsen got third party, and then you have 3 guys knocked, where you have, I think, pretty sure it was Vard that moved it. Yeah, he moved up into the middle of or close to the zone, and he couldn't come help them. So they just lost 3 players because of Eva third partied them and or snaked them, and then got third partied as well. Very unfortunate for them. And up until that moment, they had 13 kills. That's a fight of giants. Again, we have to call it out. 110 kills for both of these teams to qualify here. So Navi versus WTSG, those fights are always going to be epic. And both of them actually ended up with the same kind of casualties, with 1 man standing for both sides. Of course, for Emo, it was a bit more difficult. Everybody was shooting on him at the 6th circle. He couldn't escape his life. Well, Vard seemed to have done a bit better job of snaking around. And CIS overall, Navi coming in 6th, Avanga coming in 7th there. So still trying to rack up the points. And absolutely, they're still sticking around in the top side of that table, I believe, here. And they definitely had some moments in those games.
They did. Unfortunately for Avanga, they had to try to get into the zone because they were kind of pinched in between two teams, and those two teams they pushed them, so they couldn't run, so they had to go for a dip and just leave, go on the bike and try to get in. Unfortunately, James heard that, and of course, one nade to the finish. Easy. 11th through 20th at the moment, as you can see here. Unfortunately for Made in Thailand, not exactly having the easiest of runs throughout this so far. You can see Pittsburgh Knights there with a decent position in terms of the rankings overall, going out in 11th place. And Genji Gold, 13th again. They didn't show up on the first day of TPP, and then they showed up hard the second day. They're going to have to do that again if they want to take a double victory. And then up to the 1st through 10th, OMG just keeps on scoring and scoring and scoring, with Team Liquid coming in 2nd place, finally getting some momentum behind them, and WTSG there getting a ton of kills off the back of that, despite going out in 4th place. So big number of points there coming off the kills, boys. It's looking good for all these teams. They're solidifying their top spots there. It does look like they're faring away with the fights, but still there's plenty of matches left. Of course, we can't count anybody out at this point in time. Even Myth Gaming, could easily come back there. You can see even on the last spot, they could make it up there. I'm not saying they will. They could. OMG xếp top 1 đây. OMG. Hai là WTSG. 635 points. That's a good win. They're already a good win. Refund xếp top 16. Refund xếp top 16 à? Man. Imagine if they have yet another amazing game here going into game 4. That would be putting them so far ahead. On that 5th position that they did in this year's spring, is that we understand now FPP is the way to go. We're going to start scrimming on it hard, and this is the result that they come with. And there we're past 4 AM, moving on to the Ok. with Ghost Gaming, looking to rank themselves up. Chúng ta sẽ cùng trở lại với round 4 của PGI 2018 nha. Ok, mình sẽ dừng stream để tiếp tục stream round 4 cho anh em xem nha. Ok, tạm biệt anh em.